Xin chào cả nhà. Giờ mình đang luộc bún. Luộc bún cả nhà. Cái này bún tươi nè. Bún này bún của Việt Nam. Mỗi lần mình mua là mua một thùng. Nè. Cái loại bún này. Mỗi lần mua là mua một thùng. Mà ăn muốn hết rồi. Ai còn có bọc nữa. Đây. Bún tươi Việt Nam. Có sữa viên ăn miễn phình. Bún tươi đây nè. Bún tươi. Bây giờ đem đi đổ nước ra. Nóng lắm. Đây, bây giờ mình bắt bún cả nhà. Mình bắt cho nó thành con á, cho nó dài dài á, nó không có gói á, thì mình làm gì nè. Là mình cho nó kéo lên cho nó dài dài. Cái ngược trở lại. Mình muốn cho nó dài á, thì mình bắt cái con nó dài dài cho nó đẹp. Đây. Đó. Bắt 4 con nó gì nè. Nó dài vậy đó cả nhà. Rồi xong mình làm cho nó. Đó. Mình cho nó có con vậy đó. Đây. Mình sẽ làm gì? Cầm có một tay không có làm được đẹp hơn cả nhà, thông cảm nha. Bây giờ mình cho nó có một con gì đó thì mình phải làm vậy đó cả nhà. Xong. Cứ để yên cho nó khô. Nó khô thì nó mới đẹp. Giờ mình để đây nha. Để cho nó nguội. Nó nguội cái nó thành có con vậy đó. Đó. Giờ mình xăm một cái tô bún này. Dĩa bún. Giờ mình đi chiên gà. Đây là gà chiên. Giờ mình bắt lửa lên. Giờ mình để cái nồi lên cho nó nóng, cái mình để dầu lên. Này dầu ô liu cả nhà. Chiên đừng có làm lửa nóng quá. Lửa nóng quá thì mình ăn không có tốt cho sức khỏe, nhưng mà dầu ô liu này rất là tốt. Dầu ô liu này mắc lắm nè.
Một chai vậy là 20 mấy đô xin, cỡ 400.000. Cái này là để nấu súp á cả nhà, mà mình chiên ăn nó cũng ngon á. Đây mình cho lửa nóng lên nha, bắt đầu lửa nóng lên rồi là mình để gà vô nha. Gà hồi nãy mình rửa sạch rồi mình ướp á cả nhà, ướp xong rồi mình để bột lên. Mình lấy cái bọc bột mình mới bỏ hồi nãy nè, cái loại bột này nè đó, chicken seafood. Cái bọc bột bữa hổm mình chiên rồi vẫn còn nè, vẫn còn phân nửa đó, cái bây giờ mình lấy ra mình chiên để chiên cánh gà chứ có phần sita chí đấy. Bữa hổm mình chiên hết một lần rồi, bây giờ mình chiên thêm lần nữa cho nó hết luôn, là mình để vô đây nè. Cái điện thoại mình chỗ tối tối mình quay lên là nó có cái độ sáng đó. Đó, bây giờ nó sâu lên này nè, mình dặn nhỏ lại nha, mình dặn lửa nhỏ lại vừa vừa thôi. Sợ nó văng cả nhà, mình bị văng dầu qua là mình sợ lắm. Gà này mình có ướp nước mắm với mật nêm á, mình ướp xong rồi mình để ít bột thôi, là cái loại bột này nó mặn á nên mình để ít thôi. Chứ cái phần hả, cái phần hơi chuyển xỉn sao dù viên cô rủ hả, chứ có thể放那么多，不可以放那么多粉。Đó. Đây gà mình ướp á, gà mình có nước á, nhiều quá. Lửa nhỏ mới được, nó khét quá. Rồi, ghê quá. Chiên dầu sợ lắm, sợ nó văng nữa. Tha nó coi dễ thêm. Ướp nước mắm thấy nào cũng mặn, tại vì ướp nước mắm rồi cái để bột này nó hơi mặn, là mình để ít thôi, để nhiều là nó mặn đó. Dần lửa nhỏ thôi, lửa lớn quá ăn nó khét, ăn độc lắm.
có dưa leo cả nhà. Có dưa leo nè. Dưa leo. Dưa leo với giá nè. Để chút khỏi làm giá. Giờ你帮妈咪洗手吃这个，然后洗这个，我猜不出来。Bắt nhỏ làm. Bắt nhỏ làm tiếp mẹ. Xì leo, xì dính nè. 你要怎么样吃你就自己吃，你就吃。你喜欢。Củ tỏi.有那个黄色的还可以吃吗？可以，切掉。切一点那边就好，你切这么多浪费。拿个没有就不要切掉。Excuse me. Nó đèn cả nhà có hồ. Cái bếp nè, lửa nhỏ lửa lớn nó có đều hết rồi. Nếu mà mình muốn nhanh thì mình mở lửa lớn, còn này lửa nhỏ nè. Đây mở lửa nhỏ nè. Lửa nhỏ. Đó, cái này là lửa nhỏ nè. Đến没有炒，弄烧水，然后就可以吃了。要洗多少？洗全部了。Ghê quá cả nhà. Sợ dầu văng, hồi đó mình bị văng cái mặt mình phỏng cái mặt. Giờ mình sợ đấy. Cha tâm xuyên tha. Có dữ kinh. Bảo vệ cái mặt. Còn nhiêu gà nè. Đây nó cơ tông si khay đúng. Chứ có canh chiên này con sai bà mi. Ủa sử dụng nó có mỹ phần đấy. Nó có làm cơ canh chiên. Mỹ phần mà, 我还没有洗。好。我撒米粉刚才啊，我煮米粉刚才。
chỉ chứ cơ chia nó có ít pan không chứ cơ xí sủi á xí ít tiền ít sủi随便洗就好，那个很干净的。Giờ tắt lửa, tắt lửa để thôi nó văng mặt mình, lửa nóng rồi nó văng. Mình gấp cái dầu cái gà rang cả nhà.切一半，然后捏在那个碗，然后这个2粒，那不用弄这样会坏的，你吃不完会坏的，切一半就好。这个2粒，切2粒又给妈妈。那个蒜头。我们弄那个 sauce 来吃。哦，那个压力。全部啊。2粒就好。随便切嘛，切怎么样切，又就 OK。你第一次切哈？我不会切。随便切，切又就好。就那个蒜，等一下这个洗捏在那个碗。哦。好，这个切掉上面你才能捏，怎么样捏？你那个就不出来。可以吗？不可以。嗯。哎呦，切中间出来。切中间。那个白色切掉。哦。会嘛？切掉，上面baby 啊 ，baby 個對啊。真好。我不懂咸不咸呢。Để mình thử một cái nha cả nhà. Đây giờ ra một cái dĩa, dĩa gà chiên. Rồi tiếp tục chiên thêm ít nữa. Đó, xong rồi đó.
Ồ, dằn đó. Cẩn thận là an toàn nhất. Chiên theo kiểu của mình á, không hao dầu như cái này. Cái nào nhỏ nó không hao dầu. Chili hả? Xì hả? Xì跟鸡切，切分开呀，不要放里面一起。Bữa nay cho làm thợ nấu bữa. Thêm cái này cho chạy. Ít第一次哈，都菜哈。这个哈，不懂要做。这个切一点点这边哈，这到这边哈，洗然后切薄这样，长长。等一下，那个可以吃生的，那个大葱。Dạy cho nó làm đồ ăn đến thôi hả, lớn nó không biết làm cả nhà. Nó lần đầu nó làm cả nhà coi. Nuôi con tới lớn toàn là mẹ làm. Mẹ nấu cho ăn thôi. Bây giờ là mình có nước mắm gừng nha cả nhà. Đây là mắm gừng. Cái cái chiên là sauce, chiên dĩ lô sauce. Em theo. Đây, sang chơi bên, lá treo phân khai. Rồi mình chia to. Cái mì. 没有，是因为有些人看，快那个东西，快，所以我切。不要紧，可以吃就 OK。随便。Giờ mình làm giá. Mình lấy nước nóng mình làm giá. Mình luộc giá bằng nước nóng như cái này, ăn mình ăn. Ít tiền chứ hả? Nó chia bảo trắng lại. Đánh sát sư sinh ạ. Đây mình ngâm nước nóng một hồi nha các nhà. Ngâm cho nó một hồi rồi nó thành giá luộc. Đó. Rửa sạch rồi nha. Cái cơ hả? Tô giả hả? Lung sau sùi ít xa chữ chứ phải chứ là cái lung chủ. Bây giờ mình luộc. Hết rồi. Bây giờ mình tắt mình trở bề cái này. Nó muốn khét à. Lửa nó hơi mạnh á. Hành báo. Chứ sinh này nè, chứ xe lợn nó chừng. Trắng báo.这样可以吧？这样啊？这样长啊？很nhiều,你可以录一集的，你不用拿出来。没有，我只要给你看而已，这样而已。根包，吃生的嘛。跟包酱啊？吃xe lợn那种啊。OK。
tươi đều. Bây giờ mình biết làm sao luôn. Sợ nó văng đó cả nhà, thông cảm nha. Nấu đồ ăn mà mình bị văng dầu là xui lắm á. Cho nên không dám để cho nó văng lên mặt mình. 혹시 뉴펜탈린 난 이. 可以吗？我都不会切。这样子啦。啊，对，太切。哎呦，21岁了，不会切就惨了。都没有做过。你几岁了？跟我讲。嗯。几岁了12。12，你乱讲，人家那个 YouTube 会罚我。21 right？ 21啊。21岁了，21 years old 了。今天 Justin 做菜啊 ，OK 了啦，你随便吃啦，随便吃。这么有这个那有皮样。不用紧的那个。Justin 今天做菜啊。等一下我 upload 这个哈，上去你的 YouTube。不要。Why？ Bây giờ mình đã làm được một dĩa rồi cả nhà thấy không? Gà chiên đơn giản thôi. Đó, đơn giản nha cả nhà. Đơn giản dễ làm. Rồi thêm một dĩa này nữa. Đó. Nhà mình gắp gà ra nha. Hi and steak. Thì Phan chay nó có sẽ lông sủi xuống lại thì sau thì nhau này ít cơ thì hơi lông mà nà chứ cơ bu dông chán trừ nà xuống lại lau xuống lại nãy cơ phản phải số là phản nó cơ chay Phan chay tôi giảm nó đi cái mình xế cho phải dạy nó nấu ăn để nó lớn rồi. Mai mốt mẹ không có ở gần biết nấu vài bữa nữa là 2 tuần nữa đi lính rồi đó chắc này tua y hao sự duyên này chứ tăng pin đều đó cho Ami đều đó Justin nào sao có tôi cho chi cho tăng pin đều đó.
Nhóc mình sắp đi lính rồi cả nhà. 21 tuổi đi lính rồi. Chile à? Chile xì chia. Đến thăng ít cơ quan. Ít cơ quan. Thì viên. Thế全部啊? Chị yêu. Đây. Cái này một hồi là mình làm nước mắm. Cái bếp mình không có gọn rồi. Mình đang nấu ăn. Mọi người thông cảm nhé. Sẽ quạt cho bé. Chúng chưa bây giờ. Mì sổ bây giờ chân sang này mình hết là. Tả khai chứ cả. Tả khai. Ok, thank you. Mình làm nước mắm chua. Ôi, tomato. Nhiều quá. Tắt lửa. Khét. Bây giờ tiếp tục làm mắm chua. Thả khai đi. Ít chút sườn nấm cho con xin. Lúc với cái sauce. Ok. Giờ mình đem hai cái này nó qua đây. Mình không có mua cái giấy mà để cho nó thấm dầu cả nhà. Mọi người thông cảm nha. Nóng lắm. Thế chứ liệu thì chị à? Có nhiều chứ mấy. Hai hào hả? Xín. Nghĩ sầu lưng to. Tưng xong rồi.对哦，所以你手跟你讲，你不要动到那边这么多。Đây xong rồi đó cả nhà. Hảo了. Hey. Bây giờ mình để qua bên đây. Dĩa thôi. Làm chi 2-3 dĩa mệt quá. Không có sắp đẹp nữa cả nhà.
ngon là được rồi, không cần đẹp. Đây là giá phánh mà. Đánh ra吃giá phánh đó. Ok nè. Được. Giờ đem đi ra. Chứ làm cái sauce bouillon. Cái có dầu chan, cái có mỹ dầu. Chỉ có dầu chan hả? Chỉ có mỹ dầu hả? Ok. Đây là xong một buổi ăn. Không có sắp đẹp cái cả nhà. Đó, gà chiên, chỉ có chicken, cho chicken, chỉ có mỹ phần. Đây là nước mắm 2 loại, cái gừng, cái không gừng. Chỉ có xoan thiện sauce. Ok, bye bye cả nhà và hẹn gặp lại mọi người.